Mẹ ơi, mẹ về rồi. Phim hay không mẹ? Hay thì tốt rồi. Hai nhóc trong lòng nhẹ nhõm hẳn. Cười thoải mái một cái, hóa ra sự tồn tại của ba không ảnh hưởng đến tâm trạng của mẹ nhỉ? Hay là mẹ vốn dĩ không ghét ba đâu? Lưu Tiểu Anh cũng không nghĩ nhiều, dắt hai bảo bối về phòng, dỗ chúng đi ngủ. Vừa về đến nhà, Địch Bắc Thần gọi hai nhóc và Tiêu Hàn Xuyên ra phòng khách, nhìn họ với ánh mắt dò xét hỏi, nói đi. Hôm nay là chuyện gì vậy? Các con có làm gì mà mẹ không biết không? Không lẽ anh Thần phát hiện nhanh vậy sao? Không có đâu, ba có chuyện gì xảy ra à? Lưu Vũ Đình phát huy kỹ năng diễn xuất từ phim, vội viết một câu, ba ơi, ba không thích việc tối nay đi xem phim sao? Hay là ba không muốn xem phim với tụi con? Thích lời mời của sếp hơn hả? Sao có thể không thích được? Vãn Vãn gọi thêm bà sẽ thích hơn nữa không? Cô nhóc giả bộ đáng thương, chẳng mấy chốc đã mím chặt môi. Dù thế nào cũng không chịu mở miệng. Hôm nay chẳng phải đã gọi rồi sao? Nhưng dù nói gì, cô nhóc vẫn không chịu. Buồn bã đập đầu, bảo không nói thì thôi. Anh không ép em đâu, Vãn Vãn. Hôm nay em nói gì chưa? Địch Bắc Thần nhướng mày, rồi lấy điện thoại ra. Quên mất, nhóc Vãn gọi ba kìa. Tiêu Hàn Xuyên nghe tiếng ba đó, lòng lập tức tan chảy. Gần đây Vãn Vãn chịu nói nhiều thật. Điều này cho thấy Vãn Vãn thoải mái hơn nhỉ. Sau này nên dắt em ấy ra ngoài chơi nhiều hơn, biết đâu hồi phục nhanh hơn. Sáng nay, Địch Bắc Thần 2 tiếng sau mới xuống ăn sáng. Không ngờ vừa xuống đã thấy Lưu Huyền Nhật ở phòng khách. Cô đến làm gì? Sáng nay đi ngang Tô Hà trại, tôi mua vài món sáng đặc sản mang qua. Nhà có đầu bếp làm bữa sáng rồi, ngày nào cũng thử món khác nhau sao nổi. Tôi nhớ Vãn Vãn và Hằng Hằng cũng thích ăn mà. Ông cô có nấu cháo không? Tụi tôi muốn uống cháo, bữa sáng để đó. Cô đi được rồi, lần sau không cần mất công vậy đâu. Huyền Nhật, tôi còn việc. Không sao thì tôi đi công ty trước đây. Tiêu Hàn Xuyên từ trên lầu xuống, thấy một bàn đồ ăn ngon thì hơi ngạc nhiên. Hôm nay là ngày gì vậy? Sao có nhiều món ngon thế này? Nhìn qua, trông ngon đấy. Anh lấy một miếng điểm tâm, định nếm thử, nhưng thấy cả ba cha con chẳng ai động đũa. Hơi thắc mắc, sao mọi người không ăn vậy? Một lớn hai nhỏ đều im lặng. Phúc Bá vừa lúc bưng cháo ra, bánh là cô Lưu vừa mang tới. Thế thì không ăn nữa. Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Đình thấy anh hiểu ý, trên mặt cũng nở nụ cười. Sáng hôm đó, Lưu Tiểu Anh bất ngờ nhận điện thoại từ ông Địch. Con bé, dạo này bận gì mà? Sao không qua nhà cụ ăn cơm với ông vậy? Xin lỗi ông nội, cháu gần đây bận công việc nên chưa qua thăm ông được. Vậy cháu phải giữ sức khỏe nhé. Người trẻ không cần liều mạng quá, khi nào cần nghỉ thì phải nghỉ ngơi. Đừng như thằng Bắc Thần kia, cả ngày chỉ biết công việc với công việc. Cháu biết rồi ạ. Sinh nhật bà nội sắp tới rồi, đến lúc đó ông sẽ bảo Bắc Thần về cùng cháu. Không cần đâu ông nội, đến lúc đó cháu tự về là được. Bắc Thần à, đến lúc đó anh cũng phải đi, tiện đường đón em luôn. Để Bắc Thần làm tài xế, cho nó học hỏi chút. Dạ được ạ. Trên đường đi, Lưu Tiểu Anh gọi một cuộc điện thoại. Hiếm thật đấy. Sao cậu lại gọi cho tôi? Gần đây tôi về nước rồi, có việc tìm cậu. Tối nay gặp mặt nhé. Được, tôi gửi địa chỉ cho cậu. Nhưng mà gần đây là cậu về nước bao lâu rồi? Hơn 1 tháng rồi. Thế thì cậu không đủ nghĩa khí rồi. Giờ mới nói với tôi, thì giờ chẳng phải đăng báo cậu sao? Thôi tôi đang vội đi làm, có gì tối gặp rồi nói tiếp. Được, 7 giờ tối nhé. Lưu Tiểu Anh đến nơi, thấy một người đàn ông mặc vest chỉnh tề đứng ở cửa. Cô Lưu, lại gặp nhau rồi. Chủ tử nhà tôi bảo tôi đến đón cô, lâu rồi không gặp. Vân Hành dẫn đường nhé. Vân Hành vẫy tay, cô theo anh ta lên lầu, vào phòng VIP đẹp nhất của hội sở. Nếu tôi nhớ không nhầm, đây là hội sở đúng không? Để đón tiếp cậu, tôi đặc biệt gọi đầu bếp từ nhà tới. Cảm động không? Cảm động, mùi vị không tệ. Lần này về nước có mục đích gì? Theo tôi biết, trước đây cậu hình như không định về. Đương nhiên là vì công ty. Ai mà chê tiền được chứ? Lần này về chắc sẽ ở lại lâu dài một thời gian. Thế thì tốt, ở kinh đô tôi có thể che chở cho cậu. Vậy thì cảm ơn nhé. Tối nay tôi tìm cậu, chủ yếu là muốn lấy ít dược liệu quý.
Để tặng quà, muốn gì thì lát bảo người qua lấy. Dù sao mấy thứ đó vốn là của cậu mà. Vậy chuẩn bị cho tôi một củ nhân sâm trăm năm và một cây linh chi. Sinh nhật bà nội tôi, được không? Cậu định về cái nhà họ Lưu rách nát đó sao? Người khác trong nhà họ Lưu tôi có thể không quan tâm, nhưng ông bà nội, tôi không thể bỏ mặc được. Dù sao lúc còn ở nhà họ Lưu, hai người lớn này đã cho tôi rất nhiều thiện ý và sự giúp đỡ. Lần này về nước mà chưa thăm họ, thật ra trong lòng tôi hơi áy náy. Nên tôi định nhân dịp này chúc thọ bà nội thật tốt. Có khó khăn gì cứ tìm tôi nhé. Ở kinh đô này, có tôi thì chẳng ai dám gây phiền phức cho cậu. Được, nếu ngày nào gặp chuyện không giải quyết được, tôi sẽ không khách sáo với cậu. Tôi đi rửa tay một chút. Lúc rửa tay xong trở về, cô đi ngang qua một phòng VIP không đóng cửa. Không ngờ nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Cảm ơn chị Uyển Nhật đã đặc biệt đặt phòng này cho em, để mừng sinh nhật cùng em. Tán tình, chị họ cậu tốt với cậu quá trời luôn. Đúng vậy, vừa xinh đẹp lại vừa tốt tính. Còn đặt được phòng VIP xịn thế này, bao giờ tôi mới có một người chị như vậy đây? Tất nhiên rồi, chị họ tôi là hôn thê hiếm có của Địch Thiếu đấy. Mai sau sẽ là thiếu phu nhân của tập đoàn Địch Thị, chị Vãn Nguyệt. Tôi nhớ hôm nay anh Địch cũng ở đây bàn chuyện làm ăn. Không biết có mời anh ấy qua được không? Tối nay Bắc Thần đến đây bàn chuyện làm ăn, tôi không tiện làm phiền. Con nhỏ tán tình này thật ngu ngốc, được lợi mà không biết khiêm tốn chút nào, còn ăn no rừng mỡ tự gây rắc rối cho mình. Giờ Bắc Thần đối với tôi cứ lạnh nhạt, làm sao chịu nể mặt đến chỗ như này được. Lưu Huyền Nguyệt đang đau đầu nghĩ cách đánh trống lảng, thì nhìn thấy Lưu Tiểu Anh. Em Tiểu Anh. Lưu Tiểu Anh chẳng thèm để ý, định nhấc chân đi luôn. Đứng lại, Lâm Hạ Đình đột nhiên lao ra, quát lớn và chặn đường cô. Lưu Tiểu Anh, sao cô lại ở đây? Là, chuyện này không liên quan đến tôi. Nhưng đừng tưởng tôi không biết. Cô đến đây để quyến rũ Địch Thiếu đúng không? Lưu Tiểu Anh, cô thật không biết xấu hổ. Địch Thiếu đi đâu cô cũng bám theo đó. Cô thiếu đàn ông đến vậy sao? Lúc này, Lưu Huyền Nguyệt và mọi người trong phòng cũng bước ra, đứng tụ tập ở hành lang nhìn tán tình. Chuyện gì vậy? Cậu quen người này à? Đương nhiên là quen rồi. Chính là cái cô gái đáng ghét này, năm đó đã đẩy chị Uyển Nguyệt xuống lâu. Giờ thấy chị Uyển Nguyệt sắp đính hôn với Địch Thiếu, lại cố tình chọn lúc này để về nước, bám giết lấy Địch Thiếu không buông. Đúng là một đứa chẳng biết xấu hổ. Mọi người mau nhìn xem cô ta kìa, chẳng có bản lĩnh giữ được đàn ông, giờ còn muốn phá hoại chuyện hôn sự của người khác. Thật khiến người ta phẫn nộ. Lâm Hạ Tình, cô biết cái giá của việc vu khống là gì không? Tôi vu khống gì chứ? Chẳng lẽ tôi nói sai sao? Cô chính là loại vô liêm sỉ, cố ý sỉ nhục, bôi nhọ danh dự người khác, là phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đấy. Lâm Hạ Tình, tôi cho cô cơ hội xin lỗi tôi. Cô là cái thá gì mà đòi tôi xin lỗi cô? Đúng là trông mong một kẻ kiêu ngạo, miệng toàn lời thô tục, đầu óc kém cỏi, đến khả năng phán đoán cơ bản cũng không có mà xin lỗi. Quả là hơi khó. Cô nói ai đầu óc kém cỏi? Ở đây có bao nhiêu người? Chỉ có tôi với cô, tôi nói chẳng lẽ lại ám chỉ người khác sao? Lâm Hạ Tình, cô ngu ngốc thế này, không lo sống tốt cuộc đời mình, cứ thích ra mặt thay người khác. Với cái đầu óc teo tóc của cô, còn có tố chất làm kẻ bợ đỡ, bị người ta lợi dụng mà còn tự đắc. Cô thật đáng thương. Cô, đồ đáng ghét. Cô nói ai đầu óc teo tóc? Lâm Hạ Tình tức đến phát điên, xông lên định đánh Lưu Tiểu Anh. Lưu Tiểu Anh như người, dễ dàng tránh được đòn của Lâm Hạ Tình. Cô còn dám tránh? Tôi đánh chết cô, đồ đáng ghét. Lâm Hạ Tình đuổi theo vài bước, quyết tâm dạy cho Lưu Tiểu Anh một bài học. Lưu Tiểu Anh lại né lần nữa, khiến Lâm Hạ Tình hụt chân. Lần này, cô ta đâm sầm vào một bình hoa lớn đặt ở hành lang. Một tiếng rầm vang lên, chỉ giây sau, chiếc bình hoa lớn đó vỡ tan tành trước mắt mọi người. Chiếc bình hoa của hội sở bị đập vỡ, lôi kéo cả đám khách VIP từ các phòng ra xem. Trong đó có cả Địch Bắc Thần. Không phải tôi đâu có làm vỡ nó. Ở đây bao nhiêu người nhìn thấy, cô còn bảo không phải cô. Là cô chứ ai? Cô cố ý dụ tôi đâm vào bình hoa đúng không? Sao nào? Do còn muốn chối trách nhiệm à? Lúc này, Giang Mặt Tước bên phòng VIP cũng bị tiếng động thu hút, quay sang nhìn. Chuyện gì vậy? Lưu Huyền Nguyệt chưa kịp nghĩ cách xử lý, thì Lâm Hạ Tình lại nhanh nhảu, nhanh chóng phát hiện ra Địch Bắc Thần. Anh Địch, anh đến rồi, tốt quá.
Anh Địch, tối nay anh phải làm chủ cho tôi và chị Uyển Nguyệt. Chuyện gì vậy? Nhưng chưa kịp để Lưu Tiểu Anh trả lời, Lưu Uyển Nguyệt đã bước tới trước. Bắc Thần, vừa rồi xảy ra chút hiểu lầm. Hạ Tình và em Tiểu Anh cãi nhau. Trong lúc xô đẩy nhau, không biết ai đã chạm vào bình hoa, nên mới làm bình hoa vỡ. Đúng vậy, đều tại Lưu Tiểu Anh cố ý bôi nhọ tôi. Tôi tức quá nên mới ra tay. Chiếc bình hoa này không liên quan gì đến tôi. Lúc đó tôi chẳng hề định đụng vào bình hoa. Lưu Tiểu Anh nhìn hai người kẻ tung người hứng, khẽ cười nhạt trong lòng. Đúng là Lưu Uyển Nguyệt. Chỉ vài câu đã gột sạch mọi chuyện. Lưu Tiểu Anh, em nói xem chuyện là thế nào? Bắc Thần. Anh Địch, anh hỏi cô ta làm gì? Lời của tôi và chị Uyển Nguyệt. Anh chẳng lẽ không tin sao? Chính cái cô này gây chuyện trước mà. Không tin anh cứ hỏi mọi người xem. Đúng vậy, chính cô ta gây chuyện trước. Đúng rồi. Cô ta xuất hiện trước cửa phòng chúng tôi. Hạ Tình mới ra ngoài. Giang Mặt Tước, kiểm tra camera đi. Ai đúng ai sai sẽ rõ ngay. Tôi đúng là có mắng cô ta thật. Nhưng chuyện này không phải tôi khơi mào. Em Tiểu Anh, chuyện này chỉ là hiểu lầm nhỏ. Sao phải làm phiền anh Giang chứ? Em có lẽ không biết, anh Giang là ông chủ nơi này. Lưu Tiểu Anh nhíu mày, không lên tiếng. Anh Giang, xin lỗi nhé. Tối nay gây ra chuyện ồn ào thế này. Tôi thay em gái và bạn tôi xin lỗi anh. Mong anh đừng để bụng. Camera, Uyển Nguyệt khéo léo, lặng lẽ tiến gần Định Bắc Thần hơn chút. Nhưng ai ngờ Giang Mặt Tước chẳng thèm nhìn. Kiểm tra camera đi. Gì cơ? Giang Mặt Tước này lại chẳng nể mặt chút nào. Từ bao giờ anh ta công tư phân minh thế này? Lâu rồi không thấy ai dám gây rối ở hội sở của tôi. Loại không biết điều thế này. Tôi chưa bao giờ khách sáo. Lát nữa tôi truy cứu. Địch Kiều chắc không cản tôi chứ? Đương nhiên, mười mấy phút sau, Vân Hành cuối cùng cũng quay lại. Anh ta cầm theo một chiếc laptop. Chủ tử, anh ta kính cẩn nói với Giang Mặt Tước. Đã tìm được đoạn camera vừa rồi. Phát lên đi. Để Địch Kiều xem qua chút. Giây tiếp theo, đoạn camera được phát lên. Mọi người nghiêm túc xem. Phát xong đoạn camera, Giang Mặt Tước cầm laptop lên. Giờ cô có gì để nói không? Lâm Hạ Tình hoảng loạn, vội nhìn sang Lưu Uyển Nguyệt cầu cứu. Sắc mặt Lưu Uyển Nguyệt cũng tái nhợt, chỉ đành nhìn Định Bắc Thần. Bắc Thần, chuyện vừa rồi, quả thật là em Tiểu Anh và Hạ Tình cãi nhau, nên vô tình làm vỡ bình hoa. Chuyện này Hạ Tình sai trước, nhưng không hoàn toàn là lỗi của Hạ Tình. Em Tiểu Anh cũng nói lời kích động Hạ Tình, nên cô ấy mới mất bình tĩnh. Nếu không thì đã chẳng vậy. Sao, giờ vội gột trắng cho cô ta rồi à? Cô ta mắng người thì là đương nhiên, còn tôi nói sự thật lại không được sao? Giờ camera đã rõ, video cũng ghi lại rõ ràng. Người đập vỡ bình hoa không phải tôi. Giang Mặt Tước, anh thấy chuyện này nên xử lý thế nào? Bình hoa vỡ thì bồi thường gấp 3 là được. Đây là quy định của hội sở. Vân Hành, giá bao nhiêu? Tôi vừa xem, bình hoa này giá 5 triệu. Gấp 3 là 15 triệu. Lưu Uyển Nguyệt lúc này chẳng giữ nổi vẻ ngoài, vội kéo tay Địch Bắc Thần. Bắc Thần, anh giúp Hạ Tình được không? Sao, Địch Thiếu định bỏ tiền cho hai người này à? Cũng không phải không được. Với Địch Thiếu thì 15 triệu cho cái bình chẳng là gì. Nhưng hai người này xúc phạm khách quý của tôi tối nay. Món nợ này tôi không thể để yên đâu. Một lúc lâu sau, Địch Bắc Thần mới chậm rãi lên tiếng. Khách quý? Không biết cô Lưu là khách quý kiểu gì của anh Giang? Anh không cần xen vào. Tôi chỉ hỏi một câu. Chuyện này anh có định bao che cho họ không? Một kẻ ngu ngốc không não, chưa đủ để phá hỏng quan hệ giữa Địch gia và Giang gia. Giang Thiếu cứ yên tâm, chuyện này không liên quan đến Địch gia. Bắc Thần, anh, sao anh lại thế này? Chị Uyển Nguyệt, dù sao cũng là vị hôn thê của anh mà. Tôi là em họ của chị Uyển Nguyệt. Sao anh có thể bỏ rơi tôi? Hóa ra danh xưng vị hôn thê của tôi dễ dùng thế sao? Để ai cũng có thể mang ra lấy ai ngoài đường à? Còn nữa,
Tôi bao giờ thừa nhận cô ta là vị hôn thê của tôi đâu. Lưu Tiểu Anh còn tưởng mình nghe nhầm. Thần sắc hơi ngẩn ra. Giang Mạt Tức đứng bên cạnh cũng lộ vẻ bất ngờ. Đã vậy Địch Kiều nói thế, thì hai người kia phiền trả tiền bình hoa. Trong vài ngày, gửi đến chỗ Vân Hành, cho cô gái này biết hậu quả của việc xúc phạm khách quý của tôi. Vâng, chủ tử. Vân Hành ra hiệu cho mấy vệ sĩ bên cạnh. Vệ sĩ lập tức tiến lên, các người định làm gì? Nhưng chẳng ai thèm để ý đến lời cô ta. Vệ sĩ lập tức tiến tới, kéo Lâm Hạ Tình đi luôn. Chị Uyển Nguyệt, chị Uyển Nguyệt, cứu em với. Mấy người có còn coi pháp luật ra gì không? Tôi sẽ tìm cảnh sát. Tôi sẽ báo cảnh sát. Chị Uyển Nguyệt, chị Uyển Nguyệt, cứu em. Nhưng lúc này Lưu Uyển Nguyệt còn lo không xong cho mình. Lấy đâu ra tâm trí quan tâm cô ta? Cô ta cúi đầu. Đơn giản là mắt không thấy, lòng không phiền. Hành động này của cô ta như đè nát cọng dương cuối cùng của Lâm Hạ Tình. Không công bằng. Sao chỉ mình tôi phải đền? Rõ ràng cái con nhỏ đáng ghét kia cũng có trách nhiệm. Ở hội sở này của tôi, cô ấy có đập phá hết tôi cũng chẳng nói gì. Còn cô là cái thá gì? Đến xách giày cho cô ấy cũng không xứng. Có tư cách gì so sánh với cô ấy? Nói nhảm nhiều quá. Vệ sĩ bịt miệng Lâm Hạ Tình, không dừng lại, kéo thẳng cô ta đi luôn. Tiểu Anh, kết quả xử lý thế này em hài lòng không? Cũng được, đi thôi. Về nào, đồ ăn nguội hết rồi, không ăn nữa. No rồi, vậy tôi đưa em về. Được, tốt bụng chuẩn bị xe đi. Lưu Tiểu Anh lên xe, không nói lời nào, chỉ nhìn ra ngoài cửa sổ, ánh mắt hơi thất thần. Không sao chứ, không sao. Không sao là tốt rồi. Em với Địch Bắc Thần, em vẫn còn gì với anh ta sao? Anh nghĩ nhiều rồi. Tôi với anh ta thật sự không có gì. Tối nay ở đây hơi mất hứng. Vài ngày nữa tôi dẫn em đi chỗ khác ăn. Được thôi. 20 phút sau, xe đến ngoài khu biệt thự Lộ Viện. Giang Mạt Tức xuống xe cùng Lưu Tiểu Anh. Bên cạnh còn có Vân Hành. Đây là dược liệu em cần. Còn đây là quà tôi chuẩn bị cho tụi nhỏ. Tôi cũng lâu rồi không gặp tụi nhỏ. Muốn vào thăm chúng được không? Được chứ. Lưu Tiểu Anh dẫn Giang Mạt Tước vào biệt thự. Lương Tiểu Trì đang ở phòng khách chờ. Mẹ về, nghe tiếng động ở cửa, lập tức bật dậy khỏi sofa, chạy ra đón mẹ. Hai nhóc một trước một sau lao tới. Không ngờ rằng lại thấy bên cạnh mẹ có một người đàn ông lạ mặt. Mẹ, sao tụi con quên chú nhanh vậy được? Chú Giang. Quên rồi sao? Hồi ở nước ngoài tụi con gặp chú rồi mà. Chào chú Giang. Còn cô nhóc phía sau thì mím chặt môi, không nói lời nào, chỉ nhìn chằm chằm Giang Mạt Tước, đôi mắt to tròn đầy cảnh giác. Giang Mạt Tước nhận ra điều bất thường. Con bé Lưu Vũ Tình nhà em sao vậy? Về nước chưa quen thôi. Mất ngôn ngữ tạm thời, nhưng bác sĩ bảo không sao cả, từ từ sẽ hồi phục. Xem này, đây là đồ chơi chú tặng tụi con. Cảm ơn chú Giang, không có gì. Xoa đầu hai nhóc xong, anh ta mới theo Lưu Tiểu Anh vào phòng khách, ngồi uống nước khoảng nửa tiếng. Giang Mạt Tức đứng dậy cáo từ. Khi nào rảnh chú dẫn tụi con đi chơi. Hôm nay chú về trước đây. Lương Tiểu Chí nhìn hai người một lúc lâu. Lao mẹ với chú này có gì hay ho? Chú đi cẩn thận. Thằng bé thấy mẹ đi tắm, lập tức lấy điện thoại ra, liên lạc với Lưu Vũ Nam và mấy đứa khác. Hồng Hồng, có chuyện gì vậy? Anh, kể tụi em nghe chú Giang là ai đi. Chú ấy với mẹ là quan hệ gì vậy? Hôm nay tự nhiên ghé thăm, làm tụi em giật cả mình. Chú Giang hả? Chú ấy với mẹ là quan hệ đối tác làm ăn, nhưng hình như chú Giang thích mẹ thì phải. Vậy là tình địch của ba rồi. Chú Giang cũng khá xuất sắc. Đã là tình địch, sao anh còn bình thản thế? Yên tâm đi, chú Giang chỉ thầm thương trộm nhớ thôi. Dù chú ấy thích mẹ, mẹ cũng không thích chú ấy, chỉ xem chú ấy như bạn thôi. Hơn nữa có chú Giang ở đây, thật ra là chuyện tốt. Có thể chú ấy sẽ thúc đẩy quan hệ giữa mẹ và ba. Vậy hả? Nói đến chuyện thúc đẩy tình cảm ba mẹ, bốn nhóc lại hào hứng, bắt đầu bàn bạc sôi nổi. Bên hội sở, Địch Bắc Thần vừa rời đi, Lâm Hạ Tình bị ném trở lại. Lúc này cô ta như cái bao tải bị quăng xuống đất, một tay bị phế. Lưu Huyền Nguyệt nhìn bộ dạng thê thảm của cô ta, cổ họng như bị ai bóp nghẹt.
lâu không thốt nên lời. Một lúc sau mới định thần, vội gọi xe cứu thương. Cô ráng chịu chút. Tôi đưa cô đi bệnh viện ngay. Nhưng khi cô ta đỡ Lâm Hạ Tình đứng dậy, chưa đi được vài bước, đã bị quản lý hội sở chặn lại. Cô Lưu, từ từ. Tổng giám đốc Giang chúng tôi nói, muốn đi thì được, nhưng trả 15 triệu trước đã. Tôi không mang theo nhiều tiền thế. Mấy người có không? Ai giúp tôi ứng trước chút được không? Nhưng đám người kia đều lùi bước, hoặc giả vờ không nghe, hoặc làm như không quen chuồn thẳng. Để giữ thể diện, cô ta đành lạnh mặt bước sang một bên gọi điện. Chẳng mấy chốc, điện thoại của Lưu Huyền Nguyệt đã thông. Sao vậy, Huyền Nguyệt? Anh cả, em tìm anh có việc. Có chuyện gì, em nói đi. Anh cả, là thế này. Vừa rồi em với Hạ Tình ở hội sở mừng sinh nhật, nhưng không ngờ gặp em Tiểu Anh. Hai người họ cãi nhau một chút. Lúc đó Hạ Tình kích động, ra tay. Kết quả là thế này. Em ở hội sở nào? Anh qua tìm em ngay. Hội sở em ghê, được. Em đừng khóc nữa. Anh cả đến ngay đây. Nói xong, Lưu Cẩm Thành cúp máy. Lập tức lên đường đến em ghê. Được xác nhận, Lưu Huyền Nguyệt như vừa nuốt được viên thuốc an thần. Cảm xúc dần bình tĩnh lại. Nửa tiếng sau, anh trai tôi sẽ đến trả tiền. Có thể đưa Lâm Hạ Tình đi bệnh viện trước không? Không được, lỡ các người chạy mất thì sao? Đợi thêm nửa tiếng. Lưu Cẩm Thành cuối cùng cũng đến muộn. Anh ta thấy Lâm Hạ Tình nằm dưới đất, cùng mấy vệ sĩ đứng cạnh. Hơi nhíu mày. Chuyện gì xảy ra vậy? Anh cả, anh đến rồi. Huyền Nguyệt, Hạ Tình sao thế này? Hạ Tình không cẩn thận làm vỡ bình hoa của hội sở, phải đền gấp 3 lần giá. Sao lại bị thương thế này? Vì ông chủ hội sở là Giang Mạt Tước, quen biết với em Tiểu Anh. Anh ta nghĩ Hạ Tình bắt nạt em Tiểu Anh, nên chút giận lên Hạ Tình. Anh cả, cứu Hạ Tình đi. Người hội sở phế một tay của cô ấy, không đi bệnh viện kịp sẽ nguy. Anh biết rồi, em gọi xe cứu thương đi. Anh đi trả tiền. Lưu Cẩm Thành nói xong, nhanh chóng đi nộp 15 triệu. Sau đó lập tức đưa người đến bệnh viện. Tối đó, người nhà họ Lưu và cha mẹ nhà họ Lâm đều vội vã đến bệnh viện. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Người khỏe mạnh sao lại bị thương thế này? Lưu Huyền Nguyệt đành kể lại những gì vừa nói với Lưu Cẩm Thành cho cha mẹ nghe. Chúng con thật sự không ngờ em Tiểu Anh lại quen biết anh Giang, và chính vì thế mà tay của Hạ Tình mới bị đánh gãy. Lưu Tiểu Anh, cái đồ vong ân bội nghĩa. Điều tra xem Lưu Tiểu Anh với Giang Mạt Tước quan hệ thế nào. Vâng, ông nội, khuya rồi mà không ngủ à? Vẫn còn nhớ đến vợ cũ à? Xem ra tương tư này nặng lắm. Đổi mới bỏ cũ thì phải định giá trước. Đồ cũ tôi khuyên dùng ABB chuyển. Tiểu Anh sáng sớm tỉnh dậy, dẫn hai nhóc đã rửa mặt xong xuống lầu cùng. Kết quả lại thấy bóng dáng của Thịnh Thế Ngữ. Ôi, bảo bối nhà mình cuối cùng cũng dậy rồi. Để tôi đợi lâu muốn chết luôn. Biết hôm nay bệnh viện thăm tình hình của cô, nhưng anh cũng không cần định nọt thế đâu. Định hối lộ tôi sao? Vừa nói cô vừa dẫn hai nhóc ngồi xuống, cũng chẳng khách sáo với Thịnh Thế Ngữ. Cầm đũa lên, cắt một miếng điểm tâm cắn thử. Ngon, hối lộ vẫn phải có nhé. Dù sao anh cũng là thần tài tổ tông của tôi. Xong việc, Lưu Tiểu Anh cùng Thịnh Thế Ngữ ra ngoài. Lên xe xong, Lưu Tiểu Anh mới nhìn sang Thịnh Thế Ngữ, thẳng thắn hỏi, nói đi. Hôm nay đặc biệt đến đây, có chuyện gì muốn nói đúng không? Đúng là người hiểu tôi nhất, Tiểu Anh. Nói đi, sáng nay Ôn Minh Vũ bảo tôi, tối qua khi trực ở bệnh viện, anh ấy gặp Lưu Uyển Nguyệt. Nghe nói tay của Lâm Hạ Tình bị người ta phế rồi, sau này cũng không thể hồi phục như ban đầu. Lúc đó người nhà họ Lưu và họ Lâm đều ở cửa phòng cấp cứu mắng em. Ôn Minh Vũ nghe được nên để ý thêm chút. Lưu Uyển Nguyệt cứ bóng gió nói, tay của Lâm Hạ Tình bị phế là do em. Nhà họ Lâm và họ Lưu cũng ghi hận em rồi. Đó là do cô ta tự chuốc lấy. Liên quan gì đến tôi? Sao em chẳng ngạc nhiên chút nào vậy? Rốt cuộc là chuyện gì? Kể tôi nghe mau. Lưu Tiểu Anh, tóm tắt đơn giản sự việc cho anh ấy nghe. Mấy người này sao như mày nhỉ? Âm hồn không tan, đi đâu cũng bám theo em. Đúng là âm hồn không tan thật. Nhưng chuyện này tôi chẳng làm gì sai với ai. Kể họ nghĩ sao thì nghĩ. Trong lúc hai người nói chuyện, xe đã đến bệnh viện. Lưu Tiểu Anh vào phòng thay đồ, mặc áo blue trắng, đeo khẩu trang xong, mới cùng Thịnh Thế Ngữ đến phòng chăm sóc đặc biệt. Hôm qua cô Thịnh tỉnh lại một lần, nhưng không lâu sau lại ngủ tiếp.
Sau khi kiểm tra một lượt, lòng Lưu Tiểu Anh mới hoàn toàn yên tâm. Tình hình tổng thể của cô rất tốt. Hôm qua tỉnh lại là dấu hiệu hồi phục ổn. Vài ngày nữa có thể chuyển sang phòng VIP. Tiếp theo cứ nghỉ ngơi cho tốt. Từ từ hồi phục là được. Tiểu Anh, may nhờ có em. Cũng may có em ở đây, cảm ơn em nhiều. Tiểu Anh, sau này nếu em gặp khó khăn gì cứ tìm tôi. Tôi gặp khó khăn cũng như Thịnh gia gặp khó khăn. Em gái ruột ở đây, tôi còn sợ anh chạy mất sao? Yên tâm, có chuyện tôi chắc chắn tìm anh giúp. So với con bé Thịnh gia, em chững chạc hơn nhiều. Tôi cũng không tệ đâu nhé. Thịnh Thế Ngữ cùng nhau nói cười vui vẻ. Lưu Tiểu Anh nhìn đồng hồ mới thấy không còn sớm. Tôi phải về trước đây. Được thôi, để tôi đưa em về. Nhà họ Lưu đúng là hài hước thật. Cha mẹ ruột không nhận con gái, anh trai ruột không biết em gái ruột. Bỏ qua một viên ngọc quý như vậy, lại đi xem một con chim trĩ chiếm tổ chim khách là bảo bối. Đúng là mù mắt chó của họ. Quen rồi là được. Dù sao tôi cũng chẳng để tâm nữa. Địch Bắc Thần vừa kết thúc cuộc họp về văn phòng. Thư ký liền báo mẹ anh, Tống Lập Thâm, đến. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Sao tôi đến ư? Con không biết sao? Tối qua nghe nói con ở hội sở công khai phủ nhận hôn ước với Uyển Nguyệt. Chuyện này có thật không? Vô lý, con làm vậy thì Uyển Nguyệt sao sống nổi? Sau này nó ra ngoài, chẳng phải thành trò cười cho thiên hạ sao? Một cô gái tốt lành, chờ con bao nhiêu năm trời. Tôi cũng đã xem nó là con dâu nhà địch gia. Sao con có thể thế? Con làm vậy không chỉ tát vào mặt Uyển Nguyệt, mà còn tát vào mặt tôi. Nếu con nhớ không nhầm, chính mẹ đi rêu rao cô ta là con dâu tương lai nhà địch gia. Nên nếu cô ta thành trò cười cũng là do mẹ. Đừng đổ lên đầu con, nhưng chẳng phải con cũng thích Uyển Nguyệt sao? Con bé đó cũng tốt, mọi mặt đều rất xuất sắc. Người giỏi hơn cô ta thì đây. Ở kinh đô môn đăng hộ đối còn nhiều hơn. Có cả đống người phù hợp hơn cô ta, nhưng con không ưng. Mẹ, con đã nói với mẹ rồi, đừng can thiệp vào hôn sự của con. Đây là lần cuối con cảnh cáo mẹ. Không có việc thì mẹ về đi. Lát nữa con còn phải gặp khách hàng. Chu Dịch, đưa phu nhân về. Phu nhân bất đắc dĩ. Tống Lập Thâm đành rời đi trước. Tống Lập Thâm đi rồi, nhưng tâm trạng bị quấy dây của Địch Bắc Thần vẫn chưa nguôi. Vẫn bực bội không chịu nổi. Phu nhân đi rồi, kết quả điều tra tối qua anh bảo thì sao? Thưa ngài, cô Lưu với Giang Mạt Tước quen nhau thế nào? Hoàn toàn tra không ra. Tôi đã dùng hết mạng lưới quan hệ của chúng ta, nhưng đáng tiếc không thu được gì. Tuy nhiên có thể chắc chắn, mấy năm trước hai người họ hẳn không quen biết. Địch Bắc Thần sai người đi dò tin tức về vợ cũ, không ngờ nhanh chóng bị Giang Mạt Tước phát hiện. Anh ta lập tức gọi điện cho Lưu Tiểu Anh. Có chuyện gì? Có người đang điều tra quan hệ của chúng ta. Hả? Chuyện gì vậy? Là Địch Bắc Thần. Địch Bắc Thần sao lại làm vậy? Anh ta điều tra mình để làm gì? Em nghĩ có khi nào anh ta muốn tái hợp với em không? Chuyện đó tuyệt đối không thể. Đừng nói bậy. Hơn nữa tôi là loại người nói bỏ là bỏ, nói quay lại là quay sao? Tôi không rẻ mạt thế đâu. Tôi cũng nghĩ vậy. Dù gì em cũng là nữ hoàng tôi nâng niu, chẳng ai xứng với em cả. Thôi, không nói linh tinh với anh nữa. Tôi còn việc phải làm. Cúc trước đây, khoan. Nhưng, việc Địch Bắc Thần điều tra em thì xử lý sao? Tôi không quan tâm. Dù sao họ cũng phí công vô ích thôi. Chẳng mấy chốc, hai người kết thúc cuộc gọi. Thật sự không sao chứ? Vậy sao anh ta lại hợp tác với em? Nếu anh thích cô Lưu, sao không tỏ tình luôn đi? Cậu không hiểu, nếu tôi nói với cô ấy thì đến bạn bè cũng chẳng còn. Lưu Tiểu Anh vừa định về nhà làm chút đồ ăn ngon cho hai nhóc. Đúng lúc này, cô đột nhiên nhận được một cuộc gọi lạ. Alo, cho hỏi có phải Lưu Tiểu Anh không? Tôi đây, anh là ai? Lưu Cẩm Thành, em rảnh không? Có tiện gặp mặt một chút không? Anh có chuyện gì không? Tôi không rảnh, vậy khi nào em rảnh? Khi nào cũng không rảnh. Có gì anh cứ nói thẳng đi. Được thôi, vậy tôi nói thẳng luôn. Lần này tìm em là muốn bàn về chuyện thương tích của Lâm Hạ Tình và mâu thuẫn xảy ra ở hội sở em ghê. Tôi với tư cách là luật sư đại diện của Lâm Hạ Tình, hy vọng cô Lưu có thể ra gặp mặt. Sao nào? Luật sư Lưu có ý kiến gì với chuyện này à? Hay là luật sư Lưu nghĩ Lâm Hạ Tình không nên đền 15 triệu kia? Hoặc là vết thương của Lâm Hạ Tình liên quan gì đến tôi? Về cái gọi là thương tích của anh và mấy chuyện tiếp theo,
đều do bên em ghê xử lý. Anh tự liên hệ với tổng giám đốc Giang của em ghê đi. Mấy chuyện này không liên quan gì đến tôi. Cuối cùng, nếu luật sư Lưu không còn việc gì, tôi cúp máy đây. Dù sao thời gian của tôi cũng rất quý giá. Lưu Tiểu Anh thẳng tay cúp điện thoại. Hai nhóc nghe nói mẹ sẽ đích thân vào bếp, phấn khích không chịu nổi. Thế nào mà giành được thế? Tiểu Anh vừa bước vào cửa, hai nhóc lập tức dắt đường, chạy ùa tới ôm mẹ. Mẹ, chào mừng mẹ về nhà. Mẹ, để con xách giúp mẹ. Mạn Mạn thấy anh trai giúp đỡ, cũng muốn ra tay, nhưng sức nó không bằng anh Hành Hành. Xách túi mua sắm mà bước đi loạng choạng, trông đáng yêu cực kỳ. Còn gì tụi con làm được nữa không mẹ? Mẹ dẫn Tình Tình ra ngoài ngồi đi, chờ mẹ làm cơm tối. Được thôi, lát nữa nhé. Lưu Tiểu Anh làm xong món ăn, cửa bếp vừa mở ra, hương thơm đồ ăn lập tức lan tỏa. Dọn cơm thôi nào. Tay nghề của mẹ đỉnh thật, ngon quá đi. Mạn Mạn không nói được, nhưng rất đồng tình với anh trai. Ăn xong còn không quên giơ ngón cái. Mẹ giỏi quá luôn, xinh đẹp tài năng. Lên được phòng khách, xuống được nhà bếp. Con thích mẹ nhất luôn. Sau bữa tối, Lưu Tiểu Anh dẫn hai nhóc ra phòng khách chơi trò chơi. Trước đây mẹ có nhắc với tụi con về việc đi mẫu giáo. Mẹ định ngày mai sẽ dẫn tụi con đi. Mẹ sắp xếp thế nào cũng được, tụi con nghe mẹ hết. Bạn ở mẫu giáo tuy hơi ngây ngô một chút, không thông minh bằng tụi con, nhưng đều rất đáng yêu, nên tụi con đến đó phải ngoan ngoãn nhé. Đi mẫu giáo giúp mẹ chăm sóc em gái được không? Không thành vấn đề. Sáng sớm ngày mùng 1, Lưu Tiểu Anh dẫn hai đứa nhỏ đến trường mẫu giáo quý tộc nổi tiếng nhất ở kinh đô để đăng ký. Lưu Tiểu Anh đã chuẩn bị sẵn từ trước. Cô gọi Giang Mạt Tước đến, có anh ta ra mặt. Bên mẫu giáo nhanh chóng thông qua thủ tục của Lưu Tiểu Anh. Giang Mạt Tước, phiền anh chạy chuyến này rồi. Có gì đâu, em cần giúp đỡ mà tìm tôi vui còn không kịp. Tôi thật sự rất vui. Cũng chẳng phiền gì. Sau này nếu cứ tìm tôi bất cứ lúc nào. Yên tâm, với mối quan hệ của chúng ta, tôi chắc chắn không quên anh đâu. Hành Hành và Mạn Mạn không hiểu trò đùa của người lớn. Nghe mẹ nói xong, lòng lại càng lo hơn. Không còn sớm, tôi đưa hai đứa nhỏ về trước. Lát nữa còn phải về viện nghiên cứu. Gần đây công việc bận lắm. Khi nào rảnh tôi lại tìm anh ăn cơm nhé. Mọi người đi đường cẩn thận. Xe đi được một đoạn xa, bóng dáng Giang Mạt Tước đã không còn thấy nữa. Mẹ ơi, chú Giang sẽ không thành bố dượng tụi con chứ? Hả? Tụi nhỏ nói linh tinh gì thế? Chú Giang với mẹ chỉ là bạn thôi mà. Sáng hôm sau, Lưu Tiểu Anh chuẩn bị đưa hai nhóc đến mẫu giáo. Lúc ra khỏi cửa, cô hơi lo lắng dặn dò đến chỗ mới. Nếu không quen hay có chuyện gì, cứ gọi cho mẹ bất cứ lúc nào nhé. Dạ, mẹ yên tâm. Con biết hết. Con cũng sẽ chăm sóc em gái thật tốt. Dì Trương, tối nay tôi có thể không rảnh. Phiền dì giúp tôi đón tụi nhỏ nhé. Cô Lưu yên tâm. Tụi nhỏ cứ giao cho tôi. Mẹ, tối nay mẹ có việc gì à? Hôm nay mẹ thăm ông cố và bà cố. Còn có cả bà cố nữa. Ông cố bà cố nào vậy à? Là nhà họ Lưu. Thì ra là vậy. Xin lỗi nhé, lần này mẹ không dẫn tụi con theo. Các con cũng biết mẹ với nhà họ Lưu không thân lắm. Dù sao, ông cố bà cố có thể sẽ thích tụi con. Nhưng mà, những người khác trong nhà họ Lưu lại hay nói lời khó nghe. Không sao đâu mẹ. Người không quan trọng thì tụi con chẳng để ý. Nhưng mẹ đi một mình có bị bắt nạt không? Nhóc con nhìn mẹ với ánh mắt lo lắng. Mạn Mạn đứng bên cạnh, cũng lo lắng nhìn mẹ. Không đâu, sao mẹ lại để bị bắt nạt được chứ? Tụi con phải tin mẹ nhé. Dạ dạ, tụi con tin mẹ. Chẳng mấy chốc, Lưu Tiểu Anh đưa hai nhóc đến mẫu giáo. Lưu Tiểu Anh làm việc đến hơn 3 giờ chiều. Đột nhiên nhận được điện thoại từ ông cụ Địch. Con bé, con xong việc chưa? Nếu xong rồi, 5 giờ chiều ông bảo thằng nhóc đó qua đón con. Ông nội, chắc phải 5 rưỡi con mới xong. Hay ông với Địch Bắc Thần cứ đi trước đi. Vậy nếu thế, chúng ta cũng đi muộn chút. Chẳng chút thời gian đó đâu. Vậy con xong việc sẽ liên lạc với ông nhé. Ông cụ Địch nhận được câu trả lời hài lòng, mới vui vẻ cúp máy. Địch Bắc Thần sáng sớm đã nhận lệnh từ ông cụ, đến nhà cô đón ông. Lúc này đang chuẩn bị rời công ty, thì điện thoại của Tống Lập Thâm gọi đến đúng lúc. Mẹ có việc gì không? Con xong việc chưa?
Xong rồi, giờ qua nhà lớn đón mẹ, cùng đi nhà họ Lưu. Ơ kìa, mấy năm trước mẹ có đi đâu? Sao năm nay đột nhiên đòi đi? Trước đây không đi là vì không rảnh. Năm nay rảnh nên đi thôi. Dù sao cũng là trưởng bối mà. Nếu đã vậy, thì để tài xế đưa mẹ đi. Con phải đi đón ông nội, con đang ở công ty. Thuận đường qua nhà lớn một chuyến đi. Thời gian cũng không chút đó đâu. Mẹ hôm nay nhất quyết muốn tự mình đi. Lại định giở trò gì đây? Chu Dịch, Địch Bắc Thần bất đắc dĩ cúp máy. Thấy chưa, tôi gọi Bắc Thần. Nó chẳng phải ngoan ngoãn quay lại sao? Yên tâm, tối nay đến nhà họ Lưu, tôi nhất định sẽ đỡ lưng cho con. Cảm ơn cô. Từ khi nhận lại Lưu Tiểu Anh, trong mắt hai ông bà già đó, hoàn toàn không còn cháu gái là con nữa. Mỗi lần về đều bị ghét bỏ. Thậm chí còn bảo con đừng đến nhà họ Lưu nữa. Rõ ràng là khiến người ta hiểu lầm. Nghĩ đến đây, Lưu Uyển Nguyệt nắm chặt tay, lòng tức đến không chịu nổi. Dựa vào đâu mà Lưu Tiểu Anh được quay lại? Họ cưng chiều yêu thương Lưu Tiểu Anh. Rõ ràng con mới là người được nhà họ Lưu nuôi hơn 20 năm. Dựa vào đâu mà họ không cho con về nhà họ Lưu? Chẳng mấy chốc, Địch Bắc Thần đến nhà cũ. Vừa vào cửa đã thấy ông cụ cầm tách trà, nhàn nhã ngồi trên ghế bập bênh đung đưa, trông chẳng giống đang chuẩn bị ra ngoài chút nào. Ông không đi nữa à? Không vội, đợi con bé Tiểu Anh xong việc rồi đi. Cô ấy chưa tan làm, đến 5 rưỡi cơ. Lưu Tiểu Anh hoàn thành công việc quay về công ty, đưa công thức nước hoa cải tiến cho Thịnh Thế Ngữ. Cái này cần giao cho phía đối tác. Sau này tôi không rảnh, nhờ anh xử lý nhé. Hiệu suất nhanh thật. Không có gì đâu, chỉ là cải tiến thôi, đơn giản hơn nghiên cứu nhiều. Em định về nhà họ Lưu à? Họ không bắt nạt em chứ? Yên tâm, bắt nạt tôi sao nổi với họ. Vậy em cẩn thận, có gì gọi tôi nhé. Tôi ủng hộ em. Lưu Tiểu Anh cười gật đầu. Cô đi trang điểm lại một chút, vừa liên lạc với ông cụ Địch. Ông cụ dẫn Địch Bắc Thần lái xe đến đón vợ cũ. Ba người ngồi trong xe, không khí hơi gượng gạo. Ông nội, con to thế này ông không thấy sao? Con bé Tiểu Anh, ăn tối chưa? Chưa kịp ạ. Lưu Tiểu Anh vừa nói xong, đã thấy ông cụ Địch lấy ra một hộp bánh tinh tế, đưa đến trước mặt cô. Chiều nay ông bảo đầu bếp làm, hương vị ngày xưa còn thích. Con ăn lót dạ đi, lát nữa đến chỗ đó chắc chắn lại chẳng thể ăn uống tử tế. Đừng để đói quá đấy. Sao bình thường chẳng thấy ông quan tâm con thế này? Con với con bé Tiểu Anh sao giống nhau được? Nó là con gái. Con gái thì yếu ớt, đáng được yêu thương. Còn con là đàn ông to xác, tự lo không nổi. Đói chết cũng đáng. Ông đúng là ông nội ruột của con, để cháu mình đói đến xót ruột. Con mỉa mai thêm một trận, chẳng lẽ còn khen con nữa sao nổi? Lưu Tiểu Anh nghe hai ông cháu đấu khẩu, cong cong khóe mắt, cố gắng kiềm chế khóe miệng đang muốn nhếch lên. Nhìn hộp bánh có chút nặng trong tay, cô tận tình đưa 2 cái cho Địch Bắc Thần. Con bé, con ăn đi. Đưa cho nó làm gì? Vừa nãy thằng nhóc này còn hăng hái nói ta cơ mà. Chốc lát chắc cũng chưa đói chết được đâu. Địch Bắc Thần hơi dịu mặt, nhận bánh, giả vờ không nghe thấy. Không sao, nhiều thế này con cũng ăn không hết, rẻ cho anh thật đấy. Con bé, dạo này bận gì thế? Chẳng bận gì lắm, chỉ là việc ở công ty thôi, với cả nghiên cứu nước hoa nữa. Thế à, bình thường con cũng vào viện nghiên cứu sao? Dạ, con là trợ lý của Nerlus. Anh ấy làm gì thì con theo đó thôi. Nói đến đây, cô chợt nhớ ra gì đó, mở túi lục lọi. Chốc lát sau, cô đưa ông cụ một lọ thuốc. Lọ sạch sẽ, không có nhãn ghi đây là gì. Đây là thuốc Alater nghiên cứu, ăn vào sẽ cải thiện thể chất của ông, giúp khỏe mạnh hơn, mà không gây tác dụng phụ gì cho cơ thể. Ông rảnh rỗi cứ ăn 1 viên mỗi ngày, sau này sẽ ít ốm hơn. Ông cụ lập tức cười rạng rỡ, khen ngợi, con đúng là có lòng. Nghe nói thuốc của Alater ngàn vàng khó cầu đấy. Con là trợ lý của anh ấy, xin cho trưởng bối, anh ấy sẽ không từ chối giúp. Đúng là con gái chu đáo, biết nhớ đến ông già này. Cháu trai thì chẳng giúp ích gì. Địch Bắc Thần ngồi yên vị, nhìn thẳng phía trước chẳng lệch mắt, như chẳng nghe thấy cuộc trò chuyện của hai người. Xe cũng đến nơi, ông cụ xuống xe. Lưu Tiểu Anh nghe vậy, đột nhiên nghiêm nét mặt, nghiêng đầu nhìn biệt thự bên ngoài.
Thần sắc dần trở nên nhạt nhòa. Ông cụ Địch nhận ra thay đổi của Lưu Tiểu Anh. Lòng như bị nhói, con bé, đừng sợ. Tối nay có ông đây. Không ai bắt nạt con được. Không sao đâu ông, con cũng đâu dễ bị bắt nạt. Nói rồi còn xuống xe trước. Diêu ông cụ xuống. Lúc này, Lưu Huyền Nguyệt và Tống Lập Thâm đã đến. Đứng giữa sảnh tiệc. Như thể mới là tâm điểm tối nay. Nhưng thực tế, sắc mặt cả hai không tốt lắm. Lưu Nguyệt Đức và Lâm Tuyết Trân lại niềm nở tiếp đón họ. Vợ chồng họ chẳng ngờ tới. Tống Lập Thâm lại thật sự đích thân đến. Tối nay chỉ là tiệc gia đình. Phu nhân địch đích thân đến. Thật là vinh dự cho nhà họ Lưu chúng tôi. Dù gì cũng có chút liên quan đến nhà địch. Sao không đặt sảnh tiệc lớn hơn ngoài kia? Chỗ này cảm giác hơi nhỏ nhặt quá. Dù sao cô cũng không phải không biết. Ông bà nội không thích ồn ào, nên chẳng tổ chức lớn. Chỉ mời vài người thân bạn bè thôi. Cô đừng bận lòng. Giọng cô ta mang chút an ủi nhẹ nhàng. Nhưng mà ông cụ Lưu và bà cụ Lưu lại không vui. Chỉ là tiệc gia đình thôi, chẳng cần phô trương làm gì. Không ngờ phu nhân lại đến với thân phận của bà. Chỗ nhỏ này đúng là không lọt mắt bà thật. Bà nội, cũng tại con không nói trước. Lẽ ra con nên báo trước. Cô cũng là khách. Chuyện nhà họ Lưu sao dám phiền cô nhắc nhở. Biểu cảm của Lưu Uyển Nguyệt lập tức cứng đờ. Nụ cười trên môi nhanh chóng biến mất. Thần sắc trông hơi buồn bã, như thể bị tổn thương. Mẹ nói gì vậy? Uyển Nguyệt là người nhà mình, cũng là cháu gái mẹ. Hôm nay đặc biệt đến chúc thọ mẹ. Mẹ nói vậy không phải làm nó tổn thương sao? Cuối cùng, muốn mua xe thì Gucci đáng tin hơn. Ngôi nhà cũng chọn được. Tôi định nó là cháu gái kiểu gì? Tôi chỉ nói sự thật thôi. Tổn thương gì chứ? Con thì lại giỏi bênh nó nhỉ? Sao đến con gái ruột của mình lại không nghĩ được như vậy? Lưu Nguyệt Đức há miệng muốn giải thích, nhưng bà cụ không cho cơ hội. Hai người bỏ rơi Tiểu Anh ngoài kia hơn chục năm. Nuôi con nhà người ta thì cũng thôi đi. Giờ con gái ruột đã tìm được rồi. Con xem con nhà người khác như báu vật mà giữ khư khư, còn mang đến trước mặt tôi với bố cô. Mong chúng tôi coi nó đặc biệt như hai người sao? Tôi nói cho mà biết, cháu gái của chúng tôi chỉ có Tiểu Anh thôi. Hai vợ chồng cô bớt diễn trò trước mặt tôi đi. Bà nội, mẹ không có ý đó. Còn cô Huyền Nguyệt, nhà họ Lưu chúng tôi nuôi cô bao năm. Nếu cô biết ơn, thì khi Tiểu Anh về, đừng suốt ngày lờn vờn trước mắt nhà họ Lưu. Hành động này của cô chẳng qua là muốn Tiểu Anh khó chịu. Đây là lấy oán báo ơn. Hôm nay là ngày thọ, chúng tôi vốn chỉ muốn gặp Tiểu Anh thôi, chẳng định làm tiệc tùng gì đâu. Cô làm lớn thế này là muốn gì? Thật sự chúc thọ chúng tôi, hay nghĩ tôi với ông cụ sống đủ rồi? Muốn chúng tôi chết sớm? Mẹ nói vậy quá đáng quá. Dù gì thì Huyền Nguyệt cũng ở nhà mình bao năm. Nó tốt bụng, lại giỏi giang, luôn kính trọng hai người, chưa từng làm gì có lỗi với nhà họ Lưu. Sao hai người lại thành kiến với nó thế? Thế nên, vì nuôi nó bao năm, mới mong nó biết nhường nhịn chút. Nó chiếm thân phận của Tiểu Anh bao năm, không biết ơn thì thôi. Con bám lấy không đi là sao? Đến giờ vẫn tự xem mình là tiểu thư nhà họ Lưu, còn hai người chẳng hề nghĩ đến cảm nhận của Tiểu Anh. Bà cụ, nói vậy cũng không đúng. Ơn nuôi dưỡng lớn hơn trời. Huyền Nguyệt lớn lên dưới mắt hai người, chẳng lẽ hai người không chút tình cảm sao? Còn Lưu Tiểu Anh kia thì không biết phép tắc kiêu ngạo, chẳng có chút giáo dưỡng, con làm đủ chuyện mất mặt. So với Huyền Nguyệt thì kém xa. Có cháu gái như vậy, nói ra cũng xấu hổ. Nhưng lời vừa dứt, mọi người tại hiện trường nghe thấy tiếng âm thật lớn. Tất cả cùng nhìn qua, chỉ thấy ông cụ Lưu sau lưng bà cụ trầm giọng lên tiếng: "Phu nhân Địch, bà nói vậy không thấy quá đáng sao? Dù bà thân phận cao quý, nhưng đây là nhà họ Lưu của tôi. Nói khó nghe chút, bà chẳng có tư cách xen vào." Nghe xong, sắc mặt Tống Lập Thâm lộ vẻ khó chịu bị xúc phạm. Tôi già rồi. Hồ đồ, nói năng có thể không dễ nghe, nhưng có một câu tôi phải nói. Cháu gái ruột của tôi có giáo dưỡng hay không? Chưa tới lượt. Bà chỉ trích. Nếu Tiểu Anh lớn lên ở nhà họ Lưu từ đầu, nó chẳng thua Lưu Uyển Nguyệt chút nào. Bà nhà tôi nói đúng. Lưu Uyển Nguyệt chiếm thân phận của Tiểu Anh, chính là mang ơn Tiểu Anh, nên biết ơn nó mới phải. Nếu không vì vậy,
Nếu không thế thì sao nó lại xuất sắc đến vậy, khiến bà vừa mắt, muốn đón về làm con dâu. Lời này vừa nói ra, Tống Lập Thâm nghẹn lời, không phản bác được gì. Lưu Huyền Nguyệt lại tức đến nghiến răng, gì mà tôi thành ân nhân của Lưu Tiểu Anh. Cái cô ta đó chẳng qua chỉ có thêm chút quan hệ huyết thống thôi sao? Rõ ràng tôi mới là người lớn lên trong nhà họ Lưu. Tiểu thư cành vàng lá ngọc, phu nhân địch, bà không phân rõ phải trái tôi không trách. Nhưng trước mặt chúng tôi, bà hết lần này đến lần khác sỉ nhục cháu gái ruột của tôi. Bộ nghĩ cháu tôi không ai che chở, dễ bắt nạt sao? Tống Lập Thâm nào từng bị đối xử thế này, sắc mặt lập tức khó coi. Ông nội, ông hiểu lầm rồi. Cô không có ý đó. Cô chỉ muốn bênh vực con thôi, nhưng hôm nay đúng là con sai. Con không nên đến. Con chỉ nghĩ đến sinh nhật bà nội, là phận con cháu, nên đến chúc thọ. Chỉ đơn thuần mong bà cảm nhận được lòng con. Không ngờ lại khiến mọi người không vui. Con thật sự xin lỗi. Nói đến đây, một giọt nước mắt lăn xuống từ khóe mắt. Cô ta cúi người chào hai ông bà Lưu. Nếu ông bà không chào đón con sẽ rời đi ngay bây giờ. Dù con với nhà họ Lưu không có huyết thống, nhưng trong lòng con, mọi người mãi là gia đình của con. Nói xong, Lưu Huyền Nguyệt đứng thẳng, lau nước mắt. Thần tình chân thành, cô ta bước lên, đưa món quà trong tay. Đây là quà con tỉ mỉ chuẩn bị cho bà nội. Trước khi đi, mong bà nhận lấy. Chúc bà phúc như Đông Hải, thọ tựa Nam Sơn. Ông bà, Huyền Nguyệt có lòng tốt. Nó chẳng nói gì sai, cũng không bôi xấu Lưu Tiểu Anh. Hai người đừng làm khó nó nữa. Cuối cùng, muốn mua xe thì Gucci đáng tin hơn. Mua nhà cũng chọn được. Chị đã gặp Hạ Tình chưa? Chị hẳn biết giờ nó bị làm sao rồi chứ. Cái Lưu Tiểu Anh này, dựa vào mối quan hệ mờ ám với Giang Mạt Tước, bắt nạt cả em họ có huyết thống với mình. Chị không định nói gì sao? Lưu Tiểu Anh, chuyện này vốn không phải lỗi của Hạ Tình. Chính chị cố ý dẫn dắt Hạ Tình. Sao chị dám bắt nó bồi thường 15 triệu? Một cô gái tốt lành, con trẻ mà tay đã bị phế. Tất cả đều tại chị. Chị mới là kẻ gây họa. Tối nay, nể mặt ông bà chị, tôi không muốn làm lớn chuyện, nhưng chị phải xin lỗi cậu mợ cho đàng hoàng. Còn 15 triệu bồi thường kia, chị cũng phải gánh. Người này đúng là vô liêm sỉ. Cái gì đen đủi cũng đổ lên đầu tôi được. Lưu Tiểu Anh định nói gì đó, nhưng bà cụ đã đứng ra trước. Lâm Tuyết Trân, cô nói cái gì mà ngu ngốc thế? Là mẹ mà không bênh con mình, còn đẩy hết trách nhiệm lên đầu nó. Có quá đáng không hả? Bao năm nay, trách nhiệm là mẹ cô chẳng làm được chút nào. Chuyện đổ trách nhiệm thì hết lần này đến lần khác. Cô đã không nhận nó, thì có tư cách gì mà sai bảo ở đây? Tiểu Anh nghe lời cô sao nổi. Còn nữa, cô gì mà? Con bé cháu ngoại của cô là loại người gì, cô không biết sao? Bình thường chỉ biết dựa vào quan hệ nhà họ Lưu, ra ngoài tác quái. Loại người đó dám bắt nạt cháu gái tôi. Cô còn dám bắt nó chịu trách nhiệm, rút tiền xin lỗi hai người họ. Lòng cô bị chó ăn rồi sao? Mẹ không hiểu tình hình. Tay của Tình giờ như chân tay của Mạn Mạn, cả đời sau không cử động được nữa. Loại người ác độc như rắn rết thế này, tôi không sinh ra đứa con gái này. Lời vừa dứt, bà cụ giận dữ bốc lên, giơ tay tát Lâm Tuyết Trân một cái. Cô đúng là điên rồi. Thật khéo, nếu được, tôi cũng mong trên người mình không có máu của các người. Vì mỗi lần nghĩ đến việc liên quan đến các người, tôi chỉ thấy ghê tởm. Cô làm loạn đủ chưa? Còn chưa thấy mất mặt đủ sao? Hôm nay là sinh nhật bà cụ, khách khứa đông thế này còn chưa bắt đầu, đã ở đây diễn trò đấu đá trong nhà, thật chẳng ra gì. Ông cụ vừa lên tiếng, mọi người đều bị trấn áp, không ai dám hé lời. Nhưng Trương Phú Lực không cam tâm. Ông cụ, tôi biết mối quan hệ của ông với nhà họ Lưu, cũng hiểu ý ông muốn bảo vệ Lưu Tiểu Anh, nhưng nó đẩy Uyển Nguyệt xuống lầu trước, lại sai người phế tay con gái tôi sau. Loại đàn bà độc ác như rắn rết thế này, chẳng đáng để ông bảo vệ. Tôi làm gì?
Chưa đến lượt anh dạy tôi. Hồi đó Lưu Huyền Nguyệt ngã lầu. Mọi người chỉ nghe mỗi lời từ phía cô ta. Vì các người thiên vị cô ta nên đều tin lời cô ta. Nhưng tôi với Tiểu Anh cũng quen biết không ít thời gian. Tôi thấy con bé không phải người như vậy. Chuyện đó xảy ra bao năm rồi, cũng chẳng truy cứu lại được. Nhưng vụ ở hội sở này, nếu các người đã làm ầm lên thế này thì tôi sẽ gửi đến MG hội sở điều tra chuyện này. Các người thấy sao? Không cần điều tra đâu. Sao? Anh biết chuyện này à? Biết tối đó tôi ngồi cạnh Lâm Hạ Tình. Lâm Hạ Tình ra nông nỗi này là tự chuốc lấy. Bắc Thần, anh nói linh tinh gì thế? Hội sở tối đó đã xem camera, mọi người có mặt đều thấy. Cuối cùng, muốn mua xe thì Gucci đáng tin hơn. Ngôi nhà cũng chọn được. Lưu Huyền Nguyệt ở tiệc tối giả vờ đáng thương. Khách khứa tại hiện trường diễn xuất của cô ta cảm động. Cô Lưu Huyền Nguyệt này cũng hiếu thảo đấy. Qua này là vòng ngọc của hãng lớn. Tôi nhớ thương hiệu này khá đắt. Một cái rẻ cũng từ 2 triệu trở lên. Đúng vậy, nhìn kiểu này không giống người có ý xấu. Đang lúc mọi người xì xao, bàn tán rôm rả, em trai Lâm Tuyết Chân, Lâm Hằng Sâm cũng đứng ra. Ông cụ, bà cụ, Huyền Nguyệt hiếu thuận thế này, sao hai người tâm trách nó? Đúng vậy, hồi đó bị sai, cũng đâu phải lỗi của Huyền Nguyệt. Hơn nữa bao năm nay, Huyền Nguyệt ngoan ngoãn, nghe lời. Ai cũng thấy rõ. Nhìn trong mắt, hai người làm thế. Sinh nhật vui vẻ. Sao vì một Lưu Tiểu Anh mà làm khó coi vậy? Cái Lưu Tiểu Anh đó độc ác như rắn rết. Đến em họ cũng hãm hại. Theo tôi thì chẳng ra gì. Nhìn tôi thì loại cháu gái này bỏ đi còn hơn. Hồi mới sinh ra, đáng lẽ bóp chết luôn cho rồi. Lời vừa dứt, hai ông bà Lưu đến lượt các người lên tiếng sao? Cút qua một bên cho tôi. Tôi cứ nói đấy, thì sao? Chỉ vì cái con Lưu Tiểu Anh khốn kiếp đó. Con gái tôi giờ còn nằm viện. Thế nên nếu không nhờ Uyển Nguyệt ra tay giúp, nó có khi đã mất mạng rồi. Đang lúc mấy người cãi nhau ầm ĩ, Lưu Tiểu Anh và ông cụ Địch từ ngoài bước vào. Chẳng mấy chốc, Lưu Tiểu Anh đến trước mặt hai ông bà Lưu. Ông bà, con về rồi đây. Là Tiểu Anh à? Là con thật sao? Lưu Tiểu Anh gật đầu. Bà cụ lập tức mừng rỡ, hai tay nắm tay Lưu Tiểu Anh. Ôi chao, bà đã bảo trông giống mà. Cháu gái bà thật sự về rồi. Con bé sinh ra, trưởng thành rồi. Lưu Huyền Nguyệt trong lòng khó chịu, lòng đầy chua xót trào ra ngoài. Cảm thấy cảnh này chói mắt vô cùng. Tống Lập Thâm cũng nhìn thấy, hơi nhíu mày. Đột nhiên nhớ lại chuyện không vui trước đây khi đến nhà họ Lưu. Bực mình vì thằng nhóc này không đón tôi với Uyển Nguyệt, mà lại dẫn Lưu Tiểu Anh đến cùng. Khách khứa tại hiện trường bắt đầu xì xào bàn tán. Đây là con gái ruột của nhà họ Lưu sao? Sao nó còn dám quay lại? Chuyện năm xưa nó làm với Lưu Uyển Nguyệt vẫn còn nhiều người nhớ lắm. Trông cũng xinh xắn đấy, nhưng lòng dạ thì chẳng ra gì. Nó vốn là tiểu thư nhà họ Lưu, về nhà mình thì có gì lạ đâu. Tôi thấy rõ ràng Lưu Uyển Nguyệt mới vô liêm sỉ hơn, chiếm thân phận người ta mà không trả lại. Hồi đó có động tay động chân cũng là điều dễ hiểu. Tiếng bàn tán bên tai không ngớt, nhưng Lưu Tiểu Anh chẳng để tâm mấy chuyện đó. Cô tập trung trò chuyện với ông bà. Cuối cùng cũng mong được con về. Bao nhiêu năm nay, sao con không về thăm ông bà lấy một lần? Ông bà đừng lo, lần này con về là ở luôn, không đi nữa. Rảnh là con sẽ qua thăm ông bà. Vậy thì tốt, vậy thì tốt. Không đi nữa là tốt lắm. Lưu Tiểu Anh, cô ở trước mặt họ giả vờ ngoan ngoãn gì chứ? Đừng tưởng ăn mặc lộng lẫy là cao quý hơn người. Bản chất chẳng phải vẫn là kẻ thấp hèn sao? Hôm nay tôi phải tính sổ với cô. Chuyện của Hạ Tình nhà tôi. Sổ sách gì?
Là chuyện nó miệng thối xúc phạm Giang Mạt Tước, hay chuyện nó đập vỡ bình hoa ở hội sở em ghe rồi bị đòi bồi thường, hoặc là chuyện tay nó bị đánh gãy. Cô còn dám nhắc đến? Sao tôi lại không dám nhắc? Con gái anh ngang ngược kiêu ngạo, ra ngoài phải người không nên, là tự chuốc họa vào thân. Hai người làm cha mẹ không tự kiểm điểm, lại đến tiệc sinh nhật bà tôi mà la hét om sòm. Có phải hơi không đúng lúc không? Trương Phú Lực thực sự nuốt không trôi cục tức này, lập tức nhìn sang Lâm Tuyết Trân, hy vọng đối phương có thể giúp mình trút giận.